Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 133, sau khi La Phong bước vào vòng chiến đấu thứ hai, anh ấy đã ngay lập tức bị đám người của Càn Vu Vũ Trụ Đế Quốc bao vây. Lúc này, đối diện với công kích của đám người kia, đồng thời lao tới, La Phong nở một nụ cười nhẹ. Bất chợt, trong mắt anh ấy hiện lên những ký ức trước đó. Theo như lời La Phong, trong thời gian tu luyện, anh ấy đã thành công ngưng tụ 9 thanh phi kiếm của Diễn Thần Binh hợp lại thành một, giúp tăng khả năng công kích. Bởi vậy, chỉ nháy mắt sau, trở lại với thực tại, từ trong không gian kia, La Phong đã liền phóng ra một lưỡi đao về phía trước. Tích tắc qua đi, lưỡi đao kia rất nhanh đã xuyên qua người của từng đối thủ một, toàn bộ bọn họ cứ thế tan biến khỏi nơi này. Giờ khắc này, chỉ còn Phủ Hy Tân và Phủ Hy Quang là hai đối thủ của La Phong mà thôi. Rất nhanh, anh ấy đã lao về phía hai tên kia mà chiến. Cũng trong lúc đó, ở tại bên ngoài, mọi người đang theo dõi La Phong thì vô cùng hồi hộp. Chứng kiến La Phong bị vây công, gia đình anh ấy vô cùng lo lắng. Thế nhưng ở nơi khác, những người có thực lực thì đã sớm nhìn ra La Phong đang chiếm thế thượng phong, họ cảm thấy kinh ngạc vô cùng. Còn La Phong, ở tại trận chiến, lúc này tình hình đã không còn căng thẳng nhiều nữa. Do đã nắm được điểm yếu của đối thủ, thế nên anh ấy vẫn thong dong chiến đấu. Cứ thế, giữa không trung, từng đòn va chạm mạnh mẽ được hai bên đánh ra. Mỗi lần va chạm, không gian nơi đây như muốn bị phá nát. Có thể nói, diễn biến của cuộc chiến là vô cùng gay cấn. Tuy vậy, cũng không biết La Phong đã dùng chiêu gì để kết liễu đối thủ. Cũng chỉ biết rằng, đến cuối cùng, sau khi thời gian kết thúc, chỉ còn Phủ Hy Tân vượt qua được trận chiến này mà thôi, còn Phủ Hy Quang, hắn ta thì không. Cứ thế, vòng thi đấu thứ hai kết thúc trong niềm hân hoan và vui sướng của gia đình La Phong cùng rất nhiều người. Giờ khắc đó, những người theo dõi trận chiến của Hắc Long Sơn Đế Quốc vô cùng mừng rỡ, cái tên La Phong cũng liên tục được nhắc đến. Bên ngoài, Hồng và Lôi Thần cũng rất vui mừng. Hiện tại, La Phong chính là niềm hy vọng duy nhất của họ để bảo vệ địa cầu. Tuy nhiên, đang trong lúc Hồng cùng Lôi Thần trò chuyện thì đột nhiên hình ảnh giả định đột nhiên xuất hiện một đạo thân ảnh. Sau đó, Tương Thiên Thần chậm rãi hiện ra. Thấy vậy, Hồng cùng Lôi Thần cũng liền chào dạ giao người kia một cái. Tiếp theo, Tương Thiên Thần cũng nói vài lời với hai người. Ông cũng không quên nói cho hai người biết những phần thưởng mà họ đã đạt được. Cuối cùng, Tương Thiên Thần nói cho Hồng biết ông ấy muốn đưa Hồng đi gặp quân chủ của mình một chút. Và tất nhiên, đây là cơ hội tốt, Hồng cũng liền đồng ý. Rất nhanh, thời gian qua đi, không lâu sau, bên trong căn phòng của vị quân chủ Lạc, Hồng cùng Tương Thiên Thần đã cùng nhau xuất hiện. Trò chuyện một hồi trôi qua, vị quân chủ Lạc kia hai mắt bất chợt sáng lên, ánh vàng trong mắt tỏa ra một đạo ánh sáng, liền chiếu thẳng vào hai mắt của Hồng. Bất chợt, linh hồn của Hồng chấn động, ông dường như bị hút vào một không gian vô cùng vô tận của không gian bản nguyên pháp tắc. Đến khi tỉnh lại, Hồng tựa như lĩnh ngộ được rất nhiều thứ mà khi trước, cho dù cố gắng nỗ lực thế nào cũng không thể làm được. Giờ khắc này, Hồng vô cùng kinh ngạc, còn khiến anh ấy sợ hãi hơn chính là vị quân chủ kia, ông đã nói mình muốn nhận Hồng làm đệ tử. Tuy vậy, nếu như Hồng bái ông làm thầy, vậy thì phải lưu lạc với ông trong vòng 2 vạn năm tuổi thọ còn lại của mình, ông cho Hồng 10 ngày suy nghĩ. Nghe xong, Hồng liền hướng về phía vị lão nhân kia hành lễ rồi rời đi. Thời gian qua đi, không lâu sau, Hồng đã trở về. Rất nhanh, La Phong cùng Lôi Thần đã ngay lập tức đi tới hỏi Hồng về việc vừa xảy ra. Và tất nhiên, Hồng cũng nói cho mọi người biết vị quân chủ kia muốn nhận mình làm đệ tử. Thế nhưng, phải lưu lạc 2 vạn năm, Hồng lại cảm thấy phân vân. Nghe thế, Ba Tháp lập tức nhắc nhở Hồng nhất định phải bái sư, không thể để cơ hội tốt như vậy tuột mất. Theo như lời cô, Lạc là một trong 3 người sáng lập Tam Phủ Sơn. Thậm chí, ông còn được mệnh danh là thời gian giới chủ, so với Đức Vũ tuyệt không kém. Tới đây, mọi người kinh ngạc vô cùng. Còn Hồng, ông cũng liền nói mình muốn thời gian suy nghĩ. Tuy vậy rất nhanh, mọi người đã liền cùng nhau bàn bạc về vòng thi đấu tiếp theo của La Phong. Theo lời Ba Tháp, vòng thi đấu này chính là 1 chọn 1. Theo như nhánh thi đấu đã quyết định, đối thủ lần này của La Phong chính là Nạp Bỉ Ni. Nghe tới đây, ánh mắt mọi người liền trở nên sắc bén. Cũng trong lúc đó, ở tại căn phòng của Hoàng thất Hắc Long Sơn, Nạp Bỉ Ni lúc này đang được ông ngoại của bố Lạc Lâm căn dặn. Sau một hồi, lão ta liền đưa cho Nạp Bỉ Ni một ông huyết thanh. Thấy thứ này, Nạp Bỉ Ni bất chợt dừng lại vài giây. Thế nhưng ngay sau đó, hắn ta đã liền đem nó uống vào và nghe lời dặn dò của ông ngoại bố Lạc Lâm dành cho mình. Thời gian qua đi, không lâu sau, suốt cuộc vòng thi đấu 1 chọn 1 cũng tới. Ở trong không gian giả định, hai người rất nhanh đã xuất hiện. Ngay khi vừa đi vào, chỉ võng mồm vài câu, hai người đã ngay lập tức lao vào nhau mà chiến. Giữa không trung, từng tiếng len keng va chạm ầm ầm bạo phát. Sau một hồi, giờ khắc chiến đấu quyết liệt rốt cuộc cũng tới. Rất nhanh, Nạp Bỉ Ni đã liền tung ra Kim Chi lĩnh vực băng thuộc tính tấn công La Phong. Đối diện với nó, La Phong cũng có chút bất ngờ vì thực lực của đối thủ tăng lên nhanh chóng. Và liệu rằng kết cục của trận chiến này sẽ là như thế nào? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!